Chào mừng các bạn đã quay trở lại với cái video hướng dẫn vẽ đồ án chi tiết máy của mình. Tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn các bạn những cái lệnh cơ bản nhất để các bạn có thể làm chủ những cái lệnh đó và có thể vẽ được cái mô đồ án chi tiết máy. Ngay bây giờ mình sẽ vào quá trình là hướng dẫn các bạn những cái lệnh đó. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái lệnh line. Thì các bước lệnh line như thế nào thì chúng ta sẽ sử dụng toàn bộ trên bàn phím, như thế sẽ nhanh hơn. Lệnh line thì là có phím tắt là phím L cao trên bàn phím. Thì các bước nhập lệnh như sau: các bạn nhấn vào chữ L, sau đó các bạn có thể nhấn vào dấu cách hoặc là chữ Enter, hoặc là dấu Enter trên bàn phím cũng được, nhưng mình thì mình hay dùng cách. Sau khi cách xong thì cho chúng ta một cái đường như này đây đó, các bạn thử vẽ tùy ý, được chưa? Đây là lệnh line. Để quay trở lại lệnh mà chúng ta không cần phải nhấn nhấn lại chữ L, sau đó chúng ta nhấn Enter nữa, thì các bạn nhấn dấu cách đó. Sau khi nhấn dấu cách thì phần mềm nó sẽ mặc định cho chúng ta là trở về cái lệnh gần nhất khi chúng ta sử dụng. Thì để cho đường line của ta nó thẳng mà chúng ta không cần phải gióng thì các bạn nhấn F8, được chưa? Đây, đã cong như này, các bạn nhấn F8 cho mình nhé, thì ngay lập tức nó sẽ trở về đường thẳng như này, được chưa? Để xóa những cái đối tượng này đi thì các bạn quét chọn đối tượng và nhấn phím đen trên bàn phím, hoặc là các bạn có thể nhấn phím E, sau đó các bạn nhấn dấu cách. Như mình sẽ nhấn phím E, sau đó mình nhấn dấu cách, thì rất là nhanh và chúng ta không cần phải đưa tay sang mãi đầu bàn phím bên này để nhấn dấu đen nữa. Thì mình vừa hướng dẫn xong các bạn lệnh line. Tiếp theo là lệnh vẽ đường tròn hoặc là khung tròn. Đường tròn thì các bạn sẽ chọn cho mình là C, cách, được chưa? C, sau đó ấn cách, thì các bạn sẽ ấn vào màn hình làm việc. Thì chúng ta sẽ ghi luôn cái bán kính ở đây. Thì ví dụ như chúng ta sẽ nhập là 12, cách thì nó cho chúng ta là cái đường tròn có đường kính là 24 và bán kính là 12, được chưa? Tiếp theo đó là lệnh rectangle, lệnh vẽ những cái hình vuông hoặc hình chữ nhật. Các bạn lệnh tắt trên bàn phím là REC, cách, được chưa? Mình sẽ làm lại REC, cách, sau đó các bạn nhấn vào bàn phím và kéo ra thôi. Thì để nhập những cái giá trị mà chính xác cho lệnh thì các bạn làm như nào? Các bạn nhấn cho mình REC, các bạn kích vào một điểm như này. Đầu tiên thì các bạn sẽ ghi cái giá trị bề dài và bề rộng cho cái hình chữ nhật của chúng ta. Thì chúng ta sẽ để chiều dài của nó là 24, bề rộng của nó là 12. Thì các bạn sẽ nhập cho mình 24, sau đó các bạn nhập cho mình dấu phẩy trên bàn phím, và tiếp theo bạn nhập cho mình giá trị là 12, sau đó bạn nhấn Enter. Thì nó sẽ cho chúng ta một cái hình chữ nhật có chiều dài là 12, chiều dài là 24 và chiều rộng là 12 như thế này, được chưa? Mình sẽ thực hiện lại nhé. Bây giờ mình sẽ vẽ một cái hình chữ nhật có chiều dài là 12 và chiều rộng là 5, được chưa? Mình sẽ nhập là 12,5, Enter, thì nó cho chúng ta một hình như này, được chưa? Tiếp theo là lệnh vẽ đa giác polygon. Phím tắt trên bàn phím đó là POL. Các bạn đánh cho mình giá trị POL, Enter, thì nó cho chúng ta một cái bảng nhỏ nhỏ làm việc như thế này. Thì chúng ta có thể nhập cái số cách mà chúng ta cần vẽ ở đây. Ví dụ như mình nhập số cách đây là 6, sau đó cách, ấn vào màn hình. Đây là phần này các bạn có thể quan sát cho mình. Đây là đa giác,
nội tiếp, đây là ngoại tiếp, thì các bạn chọn cho mình như này. Đấy, chưa? Đấy là cái cách vẽ đa giác. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ đường SP-line. SP-line là một đường cong. Các bạn phím tắt trên bàn phím đó là SPL, Enter. Lưu ý thì khi vẽ đường SP-line thì các bạn có thể nhấn F8 để cho nó dễ dàng vẽ hơn. Đấy. Mình sẽ vẽ lại nhé. SP-line. Về lệnh SP-line này chúng ta sẽ không thể nhấn ESC để thoát lệnh được, mà các bạn phải nhấn Enter. Các bạn sẽ nhấn cho mình Enter 3 lần nhé. Đây, chúng ta có thể tùy chỉnh ở đây thôi. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh Mirror. Mình sẽ vẽ một đường line và một đường tròn như này. Để mirror cái đối tượng đường tròn này qua đường line này, các bạn làm như nào? Đầu tiên các bạn quét chọn lệnh cho mình nhé. Sau đó các bạn ấn MI Enter, chọn cái trục đối xứng của chúng ta. Sau đó các bạn ấn Enter, được chưa? Như vậy là chúng ta có một đối tượng là một đường tròn đối xứng với đường tròn đầu tiên qua cái đường line này, được chưa? Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh trim cut. Thì ví dụ như trong cái hình này mình muốn cắt bỏ cái phần trong này, cắt bỏ cái phần phía trong này thì mình làm như nào? Đầu tiên các bạn quét chọn toàn bộ đối tượng, hoặc là các bạn có thể quét chọn những cái đối tượng mà liên quan đến cái phần cắt của chúng ta thôi, được chưa? Đấy. Sau đó các bạn đánh cho mình lệnh TR, tức là lệnh trim. TR là phím tắt của lệnh trim. TR, Enter. Sau đó các bạn click vào cái phần mà chúng ta cần bỏ đi như này. Đấy. Thì chúng ta có thể cắt bỏ được cái phần phía trong như này rồi. Thì mình sẽ làm lại cái lệnh này. Các bạn quét chọn đối tượng, sau đó các bạn nhấn TR, cách. Sau đó các bạn ấn vào cái phần mà chúng ta cần bỏ đi. Thì các bạn phải lưu ý lệnh chim này nhé. Lệnh chim này chỉ có thể cắt được qua những cái đường giao nhau mà kín mà thôi. Ví dụ như mình muốn bỏ cái đường này đi thì mình có dùng lệnh chim được hay không? Thì câu trả lời là không. Các bạn có thể chọn toàn bộ đối tượng này, sau đó các bạn nhấn lên T, R, cách. Đây. Đây thì mình không thể nào mà cắt đi được cái đường này. Được chưa? Vì nó là một cái đường độc lập so với những cái đường còn lại. Nó không có những cái đường giao nhau như thế thì sẽ không thể cắt được. Đây. Để xóa bỏ đối tượng thì các bạn chọn đối tượng, xóa bỏ thì các bạn chọn đối tượng và nhấn E, cách, hoặc có thể nhấn phím đen trên bàn phím. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh copy cái đối tượng, được chưa? Ví dụ như mình sẽ mở một cái bản vẽ lên nhé, mình sẽ mở một bản đồ án trên máy lên cho bạn quan sát. Đây, các bạn thể quan sát trên đây nhé. Đây là cái bản vẽ đồ án chi tiết máy mà mình mới vẽ hôm vừa rồi. Thì để copy một cái đối tượng sang một vị trí khác thì chúng ta làm như nào? Ví dụ như mình muốn copy toàn bộ cái bản vẽ này luôn, mình sẽ copy toàn bộ cái bản vẽ này sang một cái vị trí bên cạnh là vị trí bên này nhé. Thì mình sẽ lựa chọn toàn bộ đối tượng, ta sẽ quét chọn toàn bộ đối tượng này. Sau đó các bạn đánh cho mình lệnh CO hoặc là CP, đó là phím tắt của lệnh copy trên bàn phím. CO hoặc CP nhé, các bạn có thể lưu ý như thế. CO cũng được mà CP cũng được, tùy các bạn thôi. Mình sẽ đánh CO, sau đó mình chọn vào đối tượng này, hoặc các bạn ấn ra ngoài cũng được. Sau đó chúng ta kéo và ấn ra bên ngoài như này.
thì nó sẽ cho chúng ta một cái đối tượng giống như đối tượng bên lòng được copy và được đặt ở một vị trí mà chúng ta cần cho ra ngoài như thế, được chưa? Rồi, thì đấy là cái lệnh copy. Quay trở lại thì mình có thể làm lại cái lệnh copy vừa rồi nhé. Mình sẽ copy cái này sang vị trí xa xa một chút ở bên này nhé. Mình sẽ lựa chọn đối tượng này, sau đó ấn lệnh CP cách, ấn vào đây, kéo ra đây. Thì các bạn có thể lưu ý, mình có thể kéo ra những cái vị trí bất kỳ khác nhau như này, tùy thôi. Rồi, thì để xóa bỏ đi thì các bạn chọn đối tượng và nhấn E cách. Rồi. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh extend. Lệnh extend này có phím tắt trên bàn phím là EX. Đầu tiên mình sẽ vẽ một cái đường line như này. Thay vì mình phải, giả sử như mình muốn cái đường line này chạm vào cái đường line này thì mình làm như nào? Chẳng nhẽ mình lại cầm đây và kéo như này, được chưa? Kéo như này cũng được, nhưng mà như thế nó không tối ưu hóa lệnh, nó không hay. Thế thì mình không cần phải kéo như thế, mình sẽ sử dụng lệnh extend. Đầu tiên các bạn chọn cho mình cái đường mà chúng ta cần kéo đến, sau đó các bạn nhập cho mình lệnh EX là phím tắt của lệnh extend trên bàn phím, sau đó các bạn nhấn phím cách. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái đầu mà chúng ta cần extend đến. Đó, được chưa? Các bạn thấy quan sát thấy chưa? Mình sẽ làm lại nhé. Mình sẽ vẽ một đường line khác. Giả sử như mình muốn đường này đến đường này chẳng hạn, thì mình làm như nào? Mình sẽ chọn cái đường mà chúng ta cần extend đến, nhập lệnh EX trên bàn phím, sau đó nhấn vào cái đầu của cái đường mà chúng ta cần đến. Bạn lưu ý nhé, có một lưu ý ở đây, ví dụ như chúng ta chọn cái đầu này thì nó sẽ không thể lao đến đường này được, chưa? Thì lưu ý cái đầu nào mà gần nhất thì chúng ta có thể chọn được, chưa? Rồi, tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn một lệnh, đó là lệnh quay, lệnh RO. Mình có một đường line như này, mình muốn quay vô góc nó thì mình làm như nào? Mình muốn quay vô góc thì mình làm như nào? Chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên các bạn sẽ copy đối tượng ra, ở đây CP, mình sẽ copy ra để cho các bạn dễ dàng nhìn thấy hơn, và mình sẽ làm trên cái đường này. Các bạn chọn đối tượng, sau đó ấn lệnh RO. RO tức là lệnh quay, rotate ấy. Rotate, đây là RO là phím tắt của rotate. Sau đó bạn nhấn phím cách, chọn một đối tượng và kéo lên trên, tự động nó sẽ quay chúng ta là 90 độ. Thì các bạn có thể nhập cái số độ vào tùy thôi, tùy các bạn thôi, được chưa? Thì vừa rồi mình đã hướng dẫn xong lệnh rotate. Để xóa bỏ các bạn nhấn E cách. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh nhân các đối tượng. Ví dụ như mình có một cái đường tròn như này, mình muốn nhân cái đường tròn này, tất cả các đường đều nằm trên đường tròn này, mình muốn nhân số đường tròn nhỏ này ra là 6 thì mình làm như nào? Đầu tiên thì các bạn sẽ gọi cho mình lệnh AR ra nhé, RA, lệnh array, phím tắt của lệnh array là AR. Sau khi chúng ta gọi lệnh thì phần mềm cho ra một cái bảng nhỏ như này. Thì đây là phần nhân theo hình chữ nhật hoặc hình vuông. Oracle array là nhân theo đường tròn. Đây các bạn thể quan sát thấy bên này. Đầu tiên thì các bạn sẽ click vào cái phần pick center point này, chưa? Các bạn sẽ kích vào tâm của cái đường mà chúng ta cần nhân, chưa? Sau đó các bạn chọn select object, chúng ta sẽ đi chọn cái biến dạng mà chúng ta cần nhân. Ở đây phần total number
selection này thì các bạn sẽ thay đổi cái số mà chúng ta cần, cái số đường vòng tròn chúng ta cần nhân ở đây. Ví dụ như mình muốn nhân lên là 8 chẳng hạn, mình sẽ đánh số 8 vào đây, sau đó thấy chưa, perfect, thì nó to ra 8 cái đường tròn nhỏ nhỏ như này được nhân lên như thế. Thì cái lệnh này nó được ứng dụng như nào thì các bạn vẽ đồ án chi máy thì các bạn có thể quan sát trên đây nhá. Mình sẽ copy cái phần này ra ngoài. Xóa những cái đường không cần thiết đi. Rồi. Đấy. Giả sử như mình muốn nhân cái số con bu lông ở đây ra là 6 con như thế này thì mình làm như nào? Vừa rồi mình đã hướng dẫn các bạn cái lệnh đấy rồi, được chưa? Thì để nhân cái số bu lông này ra ấy, thì chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên các bạn gọi cho mình lệnh array với phím tắt trên bàn phím là AR, sau đó bạn dùng cách, được chưa? Các bạn nhớ click vào phần này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ đi chọn cái phần điểm mà chúng ta, cái phần tâm quay của chúng ta, đó là phần pick center point. Các bạn sẽ click vào phần tâm này, chưa? Tiếp theo các bạn sẽ đi select, thay đổi cái số ở đây là 6 thì chúng ta cần nhân ra 6 cái bu lông mà. Tiếp theo thì phần select object các bạn sẽ đi chọn cho mình cái biên dạng và các bạn cần nhân. Ví dụ như mình muốn chọn cái này, đấy mình sẽ nhân ra là 6 cái bu lông, sau đó bạn nhấn cho mình dấu cách, sau đó ok thì mặc định nó sẽ nhân cho chúng ta ra 6 con bu lông nằm trên một đường như thế này, được chưa? Thì vừa rồi mình đã cho bạn thấy rất là rõ ràng cái ứng dụng của lệnh array. Enter. Quay trở lại. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh fillet và lệnh chamfer. Các bạn vẽ cho mình một cái đường hình như này. Thì lệnh fillet và lệnh chamfer thì sẽ làm như nào? Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh fillet. Để gọi lệnh fillet thì các bạn ấn cho mình F trên bàn phím, cách sau đó nhấn mình R, cách hoặc là Enter cũng được. Sau đó bạn nhập cho mình cái bán kính fillet ở đây, ví dụ như mình nhập bán kính ở đây là 10, 12 đi. Sau đó cách thì nó sẽ cho chúng ta cái phần select fit object all như này, chúng ta sẽ đi chọn những cái cạnh, mình sẽ ấn mai cạnh này quá nhỏ, mình sẽ làm lại nhé. Mình sẽ thực hiện lệnh fillet nhé. F cách, G cách, và bán kính của fillet ở đây là 5 cách. Chúng ta sẽ đi chọn những cạnh. Đấy, các bạn thấy chưa? Thì để quay lại với lệnh này mà chúng ta không cần phải bấm lệnh F, R nữa thì các bạn nhấn cho mình dấu cách, ngay lập tức sẽ quay trở lại lệnh cũ và các bạn có thể tiếp tục fillet được. Đó, còn thấy chưa?
Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh chamfer. Vẽ một cái đường như này. Vì lệnh chamfer cái lệnh của nó hơi dài hơn một chút. Chamfer với phím tắt trên bàn phím là CHA. Bạn đánh cho mình CHA, enter và nhấn D, enter. Tiếp theo các bạn nhập cho mình cái giá trị từng cạnh một chamfer, ví dụ như cạnh nằm ngang mình nhập giá trị là 6, enter, và cạnh thẳng đứng mình nhập giá trị là 2, enter. Sau đó chúng ta sẽ chọn cạnh nằm ngang này, cạnh đứng này. Đấy, các bạn thấy chưa? Cái chiều dài từ đây đến đây sẽ là, từ đây đến đây sẽ là 6, và từ đây đến đây sẽ là 2. Được chưa? Mình sẽ thực hiện lại cái lệnh này. Ví dụ như mình muốn chamfer cái cạnh này là 6 và cạnh này là 2 thì mình sẽ lựa chọn cái cạnh đầu tiên này trước. Sau đó mình sẽ lựa chọn cạnh tiếp theo. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Từ đây đến đây là 6 này. Và từ đây đến đây là 2. Chưa? Đấy. Thì đấy là lệnh fillet và lệnh chamfer. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh vẽ một cái cung tròn, vẽ một cái đường tròn sẽ tiếp tuyến với hai đường này. Thì cái lệnh này được ứng dụng rất nhiều trong cái quá trình mà các bạn vẽ. Thì như mình thì mình dùng rất là nhiều. Thì cái lệnh này có phím tắt như nào? Thì cái đường tròn là circle thì mình đánh phím C, tiếp tuyến là A, T, T, R, cách. Đấy, các bạn chọn vào cạnh thứ nhất, các bạn chọn vào cạnh thứ hai, sau đó các bạn sẽ nhập cái bán kính cho cái đường tròn của ta. Ví dụ như mình nhập bán kính đây là 5, sau đó bạn đánh cách. Được chưa? Mình sẽ thực hiện lại nhé. C, cách, T, T, R, cách. Chọn cạnh thứ nhất, chọn cạnh thứ hai, nhập bán kính đây là 2, enter. Đấy, thì cái lệnh này được ứng dụng rất là nhiều. Được chưa? Mình sẽ cho các bạn thấy vì sao cái lệnh này được ứng dụng nhiều như thế. Thì ví dụ như mình muốn bo cái góc này vào mà không muốn mất cạnh này thì mình sẽ nên sử dụng cái đường đó. Đây, mình muốn bo cái góc này, có một cái giá trị góc bo ở đây mà mình không muốn mất cái đường cạnh ngoài bên này thì mình sẽ sử dụng lệnh vừa rồi. Nếu mình không sử dụng lệnh đấy thì sẽ như nào? Ví dụ như mình muốn chamfer, muốn fillet thì mình sẽ gọi lệnh fillet ra, F, R, 3, enter. Mình sẽ chọn cạnh thứ nhất, chọn cạnh thứ hai. Như vậy thì nó sẽ làm mất cái đường cạnh phía bên này. Thì mình sẽ không sử dụng lệnh fillet trong những cái trường hợp ấy được. Thì nếu như mình sử dụng lệnh fillet thì mình lại phải vẽ thêm một đường line như này nữa, đúng không? Thì mình sẽ không nên làm như thế. Mình sẽ sử dụng cái cách thông minh như sau. Rồi, các bạn đánh cho mình lệnh C, enter, TTR, enter. Chọn cạnh thứ nhất, chọn cạnh thứ hai, nhập bán kính là 4. Thấy chưa? Sau đó các bạn sử dụng lệnh chim cắt và cắt bỏ đi phần thừa như này. Đấy, thì chúng ta có một cái đường góc bo rất là đẹp như này mà không làm mất đi cạnh như này. Chúng ta chỉ cần sử dụng thêm một số những cái lệnh đi kèm thôi, rất là nhanh, không lâu một chút nào cả. Nhiều rồi, vừa rồi thì mình đã hướng dẫn các bạn xong một số cái lệnh như thế. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh gióng, có phím tắt trên bàn phím đó là XL. Lệnh đường gióng các bạn gọi XL, enter, nhập vào một điểm. Điểm thứ hai thì cái lệnh này là lệnh gióng được sử dụng khá nhiều trong cái quá trình các bạn vẽ đồ án chi tiết máy. Các bạn sẽ cần phải vẽ cái đường này để gióng giữa hình trụ bằng, hình trụ đứng và hình trụ cạnh với nhau, rất là cần thiết.
Ví dụ như mình sẽ mô tả trên đây, mình sẽ dựng lại XL nhé. Mình muốn giống giữa điểm cuối cùng này với điểm này xem nó thẳng nhau hay chưa, thì mình sẽ phải sử dụng cái đường này, được chưa? Đấy. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh MA. Lệnh này rất là quan trọng trong quá trình các bạn vẽ đồ án chi tiết máy. Thì lệnh này như nào mình sẽ mô phỏng trực tiếp trên một cái bản đồ án chi tiết máy côn trụ 2 cấp như này nhé. Đây là bản đồ án chi tiết máy côn trụ 2 cấp. Rất đơn giản thôi, trong quá trình vẽ nó không có gì khó cả. Được rồi. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn lệnh MA. Ví dụ như mình chọn một đường tròn như này, mình sẽ sử dụng lệnh hack. Lệnh hack là lệnh chèn vật liệu. Các bạn nhấn cho mình phím tắt trên bàn phím là H, Enter. Nó sẽ cho chúng ta một cái bảng hack như này. Loại vật liệu thì các bạn có thể tùy chọn vào đây. Đây các bạn click vào cái phần nhỏ nhỏ này, các bạn chọn tùy chọn vật liệu. Ví dụ như mình chọn loại ANS 131 này, ANSI 131, ANSI 31 này, và OK. Đây các bạn sẽ vào phần Add Pick Point, bạn chọn một điểm ở trong vùng, sau bạn nhấn dấu Enter, sau đó OK, thì nó cho chúng ta một cái vật liệu như này. Thì bây giờ mình muốn cái vật liệu phía trong này nó sẽ giống với vật liệu phía bên này, thì mình làm như thế nào? Đầu tiên mình sẽ lựa chọn cái phần vùng vật liệu này, sau đó mình nhấn phần lệnh là phím tắt trên bàn phím là MA, Enter, sau đó mình ấn vào phần vật liệu phía trong này, thì ngay lập tức cái phần vật liệu phía bên này nó sẽ giống với bên này luôn, và mình không cần phải đi thay đổi cái bề rộng, cái khoảng cách giữa các cái đường này nữa, hoặc là mình không cần phải lấy layer nữa, chưa? Về cái phần lệnh hack, cái phần lệnh hack này thì mình sẽ nói cho các bạn thật là kỹ, thật là sâu sau khi mà trong cái quá trình mà mình sẽ chỉnh sửa một cái bản đồ án, ví dụ như là phân đôi cấp chậm, phân đôi cấp nhanh nhé. Như thế thì các bạn sẽ dễ hiểu hơn. Bây giờ thì mình nói ra các bạn sẽ không để ý được hết, được chưa? Rồi thì vừa rồi mình đã hướng dẫn các bạn khá là chi tiết và đầy đủ về những cái lệnh cơ bản nhất để các bạn có thể chỉnh sửa được cái môn đồ án chi tiết máy. Còn một số những cái lệnh khác thì mình sẽ nói trong cái phần mà mình chỉnh sửa cái bản đồ án tiếp theo, thì như thế thì các bạn sẽ dễ hiểu hơn. Thì mình mong là cái video này sẽ giúp ích cho các bạn trong quá trình mà các bạn học hoặc là vẽ cái đồ án chi tiết máy. Chúc các bạn thành công.